Mình sẽ điều chỉnh trước ở trên cái cục nguồn của máy pen đây. Mọi người mới học thì mọi người sẽ để khoảng 3,5V. Mình xoay cái cục nguồn này để khoảng 3,5V nhá. Và đây là cái tư thế cầm máy của mình này. Mọi người cầm bằng 3 ngón tay này, ngón cái, ngón trỏ và ngón giữa cầm vào máy và ngả dài máy ra. Ngả dài máy ra. Ngón út của mình thì phải chống ra để làm điểm tì. Và mình sẽ dựa hết cả lực lên trên ngón út như này. Dựa hết lên ngón út nha. Hơi ngả tay ra này, ngửa tay ra phía ngoài như này, chứ không phải là úp dựng lên như này, mà hơi ngửa tay ra phía ngoài. Và cái kim của mình xuống ra nó sẽ ở một góc nghiêng. Mọi người sẽ phải ngửa cái chiều mà mình nhìn thấy chân kim lên phía trên. Ngửa cái chiều mình nhìn thấy chân kim lên phía trên nhá. Và sau đó này, ngón út tì ra làm điểm tì này. Và mình sẽ đi làm sao cho tất cả các chân kim đều chạm xuống da, chứ không được nghiêng kim như này, không được nghiêng như này, mà phải để cho tất cả các chân kim của mình đều chạm xuống da. Và để ngón út ra làm điểm tì này. Tay nghiêng này, cái góc máy có thể là nghiêng 45 độ nhá. Nghiêng 45 độ như này, chứ không phải là dựng lên vuông góc như đối với kim một. Máy pen thì mọi người sẽ để góc nghiêng như này, vào màu nó sẽ êm và dễ hơn, tránh cái trường hợp bị bầm môi nha. Và khi đặt kim xuống này là kim tiếp xúc xuống dưới da rất nhẹ nhàng. Sau đó mọi người đẩy miết một chiều, đẩy miết từ phía ngoài kéo vào phía người mình. Miết một chiều như này, đẩy một chiều thôi, chạm xuống da nhẹ nhàng, sau đó hơi nhấc nhẹ lên, xong rồi lại đưa lại vị trí cũ. Chạm xuống da nhẹ nhàng rồi lại nhấc nhẹ lên. Và ở một vị trí này, đối với mình đi để khử thâm thì mọi người đi khoảng 5 lượt thì mình lau đi để kiểm tra. Còn đi để mà vào màu chủ đạo thì mình sẽ phải đi 10 cho đến 20 lượt thì màu nó mới vào kín ở dưới da được nha. Bây giờ mình sẽ tập nha. Mọi người nhìn thao tác tay này. Đặt máy xuống nhẹ nhàng nha, đặt máy xuống nhẹ nhàng. Sau đó này, đẩy đi này. Tất cả các chân kim của mình đều chạm xuống da. Đầu tiên mình sẽ đẩy theo cái chiều này, từ phía ngoài đẩy vào phía người mình. Sau đó thì mọi người sẽ hơi nghiêng cái góc kim, góc máy đi một chút nữa, để đẩy theo cái phương là đẩy chéo này, để đan vào cái đường mà mình vừa đi lúc nãy. Bởi vì cái chân kim của mình ấy, cái kim này nó có 15 cái kim nó xếp so le với nhau, cho nên nó sẽ tạo ra các cái khoảng cách giữa các hàng kim. Nên là mình phải đi đan chéo như này thì màu của mình nó mới đều và hòa đều với nhau được. Chứ còn nếu mà mình chỉ đi ngang thôi, chỉ đi dọc từ phía ngoài vào phía người mình thôi, thì nó sẽ tạo ra các cái vệt ngang và nó sẽ không kín được khít màu. Đây mình sẽ đi lại, cái này đi hơi nhẹ này. Cái da hồng này thì nó hơi khó bám màu này. Mọi người đi cái da trắng thì nó sẽ nhanh bám màu hơn. Kim mà chị tập lâu nó cũng bị cùn kim đó. Đây nhá. Ví dụ đi để mà khử thâm môi thì chỉ cần đi ra cái hạt này, nhìn rõ không? Đây, đi khử thâm môi thì chỉ cần đi ra cái hạt như này thôi, không cần phải đi cho màu nó kín khít, không cần phải đi dày màu lên nha. Nếu mà mọi người đi khử thâm mà mọi người đi dày kín màu thì cái môi nó sẽ bị bờ cái màu khử thâm lên và không thể nào vào được màu chủ đạo được nữa. Cho nên là để mà khử thâm thì mọi người chỉ đi lớp mỏng nhẹ như này, sau đó mọi người rửa sạch kim bằng nước sạch, sau đó thì mình mới nhúng vào cái kim và cái màu chủ đạo để mình vào màu chủ đạo nhá. Khi vào màu chủ đạo này thì một cái đoạn này mình đẩy cái đoạn 1cm này, đẩy một đoạn 1cm và mình sẽ đẩy đi đẩy lại 10 cho đến 20 lượt thì nó mới vào màu được nha. Đừng dùng lực quá mạnh, bởi vì cái máy pen này nó rất là nặng rồi, mình có thể sử dụng luôn cái lực dựa trên cái trọng lượng của máy chứ không cần phải sử dụng lực của tay nữa nha. Ngón út này tí chặt này để giữ căng da này. Sau đó đặt kim xuống nhẹ nhàng. Đặt kim xuống nhẹ nhàng này. Đẩy này. Mọi người đếm lượt nhé. Ví dụ mình đi đoạn 1cm này, mình đi khoảng 15-20 lượt này. Sau mà mình đã đi quen rồi thì mình có thể đi nhanh tay hơn. Và mọi người có thể tăng cái tốc độ máy lên để vào màu nhanh hơn. Hoặc là đi vào màu thì có thể cho kim ra dài hơn. Nhá. Màu nhá, đây là đi một lượt, màu vàng như này. Bây giờ mình sẽ đi lượt chéo này.
đi nhá. Chạm kim xuống nhẹ nhàng, sau đó hơi nhấc nhẹ kim lên. Đây là mình làm chậm mà làm hẳn cao hẳn kim, nhấc hẳn cao lên để cho mọi người thấy. Còn khi mà mình đi nhanh á thì mình sẽ làm cái thao tác nó nhanh hơn. Đó, đi đan chéo vào để mực nó vào đều này. Đó, bây giờ mình lại tiếp tục đi ngang. Ví dụ môi này nhá, mình đi từ ngoài viền vào trong lòng thì mình sẽ nhích, mỗi một lần mình sẽ nhích vào một hàng kim. Ví dụ đang đi thẳng như này, đang đi thẳng như này, bây giờ nhích vào một hàng kim này. Cứ nhích vào một hàng kim, cái đoạn đấy đi 5 lượt này, xong rồi lại nhích tiếp một hàng kim, lại đi tiếp 5 lượt nữa. Đó, cứ nhích dần như thế cho đến khi vào đến trong lòng môi. Trong lòng môi thì lại phải đi thật kỹ. Trong lòng môi, ví dụ ở ngoài viền mọi người đi 5 lượt thì trong lòng môi phải đi đến 20 lượt nha. Bởi vì cái lòng môi rất khó bám màu, và màu sau bong thì nó thường là khó giữ được màu, cho nên mọi người phải đi thật kỹ. Thật kỹ nhưng không phải là vì thế mà mình đi mạnh tay nhá, vẫn duy trì cái lực như thế nhưng đi thật kỹ vào. Đây này. Kim tiếp xúc cùng da nhẹ nhàng thôi, xong khi đến cái đoạn điểm kết thúc của cái đoạn 1 cm đấy thì hơi nhả nhẹ lực ra để đẩy kim lên. Tất cả các chân kim đều phải chạm xuống dưới da này, cố định cái ngón út vào. Gần như là mình sử dụng cái lực tì ấy, cái lực tì lên trên ngón út để mình đẩy máy. Đó, mọi người nhìn nha, vô trên cái lì ở đây. Đi như này ấy, mọi người nhìn không? Đoạn của mình không bị bết màu. Thì đi lên trên môi thật, mọi người không bao giờ sợ làm cho cái môi người ta bị bết màu, bị vón cục rồi nhá. Mới tập thì mình cứ đi chậm thôi. Nhớ này, lúc nào cái chiều mà mình nhìn thấy các chân kim mình cũng phải ngửa lên trên nhá. Tiếp tục nối dài đoạn ra, để nối từ giữa đoạn này ra. Gối lại càng nhiều thì cái màu của mình càng đậm. Nó sẽ ra kỹ thuật lipstick đấy. Tức là mình gối lại đoạn càng dài thì nó màu càng đậm như kiểu đánh son vậy. Còn mọi người gối đoạn càng ngắn ấy, thì nó sẽ ra cái hiệu ứng môi nó chỉ trong màu thôi. Tương tự đoạn sau này cũng đi như đoạn trước. Đây, đặt kim xuống nhẹ nhàng, hơi hất kim lên ở cái điểm kết thúc. Miết này, gần như không phải sử dụng lực mấy bởi vì cái máy đã rất là nặng rồi.